Xin chào tất cả các bạn, mình là Vi, là người sẵn hơn các bạn trong hành trình xây dựng tư duy học ngoại ngữ của mình. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về một nỗi đau rất quen thuộc của người học ngoại ngữ nói chung và người học tiếng Anh nói riêng, quên từ vựng. Các bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao mình học rất chăm, rất cố gắng, nhưng từ vựng cứ nhớ quên quên mãi không? Nếu các bạn từng nghĩ như vậy, thì video này dành cho các bạn. Mình và Avery sẽ chia sẻ góc nhìn của chúng mình về vấn đề này trong hai phần, và đây là phần đầu tiên. Trước hết, hãy nghe Avery chia sẻ một số lý do khoa học đằng sau hiện tượng này nhé. Đúng vậy, các bạn không nghe nhầm đâu. Việc quên từ vựng không hẳn là vì bạn học dở hay là không có năng khiếu ngôn ngữ. Có những lý do khoa học liên quan đến cách trí nhớ hoạt động. Xin mời Avery. Hello everyone, I'm Avery. Today, I'm glad to share some scientific reasons why language learners often forget vocabulary. In this video, we focus on the first two reasons. Let's start with the first one. Many learners believe that if they read a word again and again, or write it down multiple times, they will eventually remember it. However, memory does not work quite that way. Your brain remembers information more effectively when it encounters that information repeatedly in meaningful context. In other words, simply copying a word 10 times is very different from seeing it in an article, hearing it in a video, using it in a sentence, and then encountering it again later. The second type of repetition is much more powerful because the word becomes connected to real situations and experiences. This is one reason why many students can memorize a long vocabulary list before an exam but forget most of it a few weeks later. Some learners even joke that they forget half of the words they memorize the moment they walk out of the exam room. The words may have stayed in short-term memory, but they were never reinforced in meaningful ways. Quick test. Do you remember the word pea from a few episodes ago? Its meaning and pronunciation? This only counts if you actually review it since then. If it came back to you, that's concept working. If it didn't, that's exactly what we're talking about. Now, let's move on to the second reason. Many learners think that if they understand a word while reading, they have already learned it. Unfortunately, it is not that simple. Imagine that you see the word key in a text and immediately understand what it means. That is recognition. Imagine that you are talking about Sydney and want to mention circular quay. Surprisingly, you remember the place but not the word key itself. Your brain immediately jumps to more familiar words like harbor, airport. That is a retrieval problem, but accessing it is much harder than recognizing it. This also explains why learners often understand much more English than they can actively use. Their passive vocabulary is larger than the active vocabulary. So, if you sometimes understand a word but cannot use it when you need it, don't worry. That is a very normal part of language learning. These are the first two reasons we wanted to discuss today. Now, let's go back to it. Cảm ơn Avery về những chia sẻ vừa rồi. Các bạn cũng có thể tận dụng phần của Avery để rèn kỹ năng nghe của mình nhé. Khi gặp khó khăn trong học tập, nhiều người thường nghĩ chắc là do mình học dở. Hoặc chắc môn này không dành cho mình. Nhưng rất ít người dừng lại để tự hỏi liệu mình đang học chưa hiệu quả ở điểm nào. Qua hai nguyên nhân mà Eri vừa chia sẻ, chúng ta có thể thấy rằng đôi khi vấn đề không nằm ở sự chăm chỉ, vấn đề nằm ở cách chúng ta đang cố gắng ghi nhớ. Não bộ không phải là kẻ thù của chúng ta, nó chỉ hoạt động theo những nguyên tắc riêng. Khi chúng ta cố gắng ép não ghi nhớ bằng những phương pháp không phù hợp, kết quả thường không nằm muốn. Nhưng khi chúng ta hiểu cách trí nhớ hoạt động và hành theo cách mà bộ não thực sự cần, việc ghi nhớ từ vựng có thể trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Theo quan điểm cá nhân của mình, nhiều người học thường nhầm lẫn giữa cảm giác học và việc thực sự học được. Việc đọc đi đọc lại hay chép đi chép lại từ vựng có thể khiến chúng ta cảm thấy rất chăm chỉ và rất yên tâm.
Nhưng cảm giác chăm chỉ không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với việc kiến thức đang được tiếp thu hiệu quả. Đó là lý do vì sao có những người dành rất nhiều thời gian học từ vựng nhưng vẫn thường xuyên quên từ khi đọc, viết hoặc là giao tiếp. Mình nói với tư cách một người trải qua những cảm giác đó và của một người quan sát rất nhiều người khác học ngoại ngữ. Hy vọng là chị Jo ngày hôm nay đã mang đến cho các bạn một góc nhìn khác về việc quên từ vựng. Trong phần tiếp theo, Avery mình sẽ tiếp tục chia sẻ hai nguyên nhân nữa. Nếu các bạn thích video này, đừng ngần ngại cho video này một like. Và nếu các bạn thấy video hữu ích và muốn xem nhiều hơn thì đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.